Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 5 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Tại sao Mỹ khẩn cấp rút 1/3 hạm đội tàu ngầm ra khỏi Thái Bình Dương? Liên quan đến vật thể bay không xác định, Trung Quốc vừa lập đội đặc nhiệm, thậm chí sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo để truy vết UFO. Trong khi đó, ở khu vực Trung Đông, Trung Quốc sử dụng chiêu bài gì để lấp khoảng trống của Mỹ ở Afghanistan? Ở một diễn biến khác, Tổng thống Putin đã bình luận ra sao về cuộc gặp sắp tới với ông Biden? Một số thông tin đáng chú ý, có phải New Zealand đang trở thành vùng đất mới của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình? Báo Anh tiết lộ tư liệu cáo buộc Hoàng gia Anh phân biệt chủng tộc. Thông tin về tình hình dịch bệnh, Ấn Độ phát hiện 12.200 biến thể virus corona, biến thể Delta lây nhanh choáng váng. Tất cả sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Sau nhiều hoạt động khoe khoang khí tài quân sự của Trung Quốc, mới đây Mỹ đã rút hẳn 1/3 số tàu ngầm của Hải quân Mỹ ở Thái Bình Dương để kiểm tra khả năng tác chiến trong khuôn khổ cuộc tập trận AGDG 2021, theo thông báo trên Twitter của Chỉ huy lực lượng tàu ngầm của hạm đội. Được biết, cuộc tập trận AGDG 2021 có sự tham gia của các tàu ngầm từ Trân Cảng, Bremerton, Washington và San Diego. Các tàu này đã đến căn cứ liên kết Pearl Hickam ở bang Hawaii của Mỹ. Cuộc tập trận sẽ kiểm tra khả năng tác chiến của tàu ngầm của Mỹ ở nhiều khu vực khác nhau trên Thái Bình Dương, đặc biệt là khả năng tấn công các mục tiêu mặt đất và tàu chiến của đối phương bằng tên lửa đạn đạo và tên lửa dẫn đường. Đáng chú ý, trong số các tàu được triển khai có tàu ngầm hạt nhân do thám tối mật USS Seward của Hải quân Mỹ. Tàu ngầm USS Seward trang bị một lò phản ứng hạt nhân có công suất khoảng 52.000 mã lực. Tàu có thể di chuyển với tốc độ 18 hải lý một giờ khi nổi và 35 hải lý một giờ khi lặn. Được thiết kế và chế tạo với mục đích săn tàu ngầm đối phương. Seward có tổng cộng 8 ống phóng ngư lôi, gấp đôi so với các tàu ngầm trước đó. Tàu có thể mang theo 50 tên lửa hoặc ngư lôi, bao gồm ngư lôi hạng nặng Mark 48, tên lửa chống hạm Harpoon và tên lửa Tomahawk. Sau khi quân đội Mỹ thông báo về các cuộc chạm trán với vật thể bay không xác định UFO, mới đây Trung Quốc cũng tuyên bố có sự gia tăng đáng kể các máy bay bí ẩn và không rõ nguyên nhân xuất hiện ở không phận nước này. Đáng chú ý hơn, Bắc Kinh còn thành lập hẳn một đội đặc nhiệm UFO và sử dụng trí tuệ nhân tạo AI để điều tra các sự việc. Tờ South China Morning Post hôm 4 tháng 6 đưa tin, các nhà phân tích Trung Quốc đã thực sự choáng ngợp khi trong những năm gần đây đã có rất nhiều ghi nhận về các điều kiện trên không không xác định từ nhiều nguồn dân sự và quân sự. Ở đây, quân đội Trung Quốc sử dụng thuật ngữ điều kiện trên không không xác định để ám chỉ các hiện tượng trên không không xác định. Đây là một cách nói ưa thích của Bộ Quốc phòng Trung Quốc nhằm tránh các thuật ngữ nghe có vẻ bí ẩn hơn như vật thể bay không xác định hoặc là UFO. Đáng chú ý hơn, Trung Quốc đã thành lập một lực lượng đặc nhiệm chuyên điều tra về UFO và tận dụng cả công nghệ AI cho mục đích này. Theo các nhà nghiên cứu Chen Li, AI giúp họ vẽ các liên kết mà mắt người không thể nhìn thấy, để xác định xem liệu vật thể kia có phải đến từ quốc gia thù địch hay từ các nguồn khác. Theo ông Chen Li, sự xuất hiện thường xuyên của các điều kiện không xác định trong những năm gần đây thực sự tạo ra những thách thức nghiêm trọng đối với an ninh phòng không Trung Quốc. Lần duy nhất Trung Quốc xác nhận nhìn thấy UFO là vào năm 1998 tại một căn cứ không quân ở Kangyo, tỉnh Hà Bắc. Theo báo cáo trên nhật báo Hà Bắc, 2 máy bay phản lực của quân sự đã được lệnh đánh chặn tầm thấp một vật thể bay đột ngột xuất hiện phía trên căn cứ không quân. Khi Mỹ đang chuẩn bị kết thúc chiến dịch quân sự ở nước ngoài lâu dài nhất bằng cách rút số quân còn lại ở Afghanistan trước ngày 11 tháng 9, thì Trung Quốc đã nhanh chóng lấp đầy khoảng trống ấy. Theo AP, Bắc Kinh đang thúc giục Kabul tăng cường hợp tác an ninh và kinh tế chặt chẽ hơn, một nỗ lực giúp Trung Quốc gia tăng ảnh hưởng tại khu vực. Hãng tin Xinhua cho hay, các bộ trưởng ngoại giao của 3 nước Trung Quốc, Afghanistan và Pakistan đã có buổi thảo luận trực tuyến hôm 3 tháng 6 vừa qua. Theo đó, Ngoại trưởng Vương Nghị tuyên bố Trung Quốc sẽ tìm cách mở rộng đáng kể các dự án sáng kiến vành đai và con đường tới Afghanistan và làm sâu sắc thêm cơ chế đối thoại cho khu vực. Ông Vương nói điều này sẽ giúp gia tăng kết nối giữa 3 nước. Ngoài ra, Ngoại trưởng Trung Quốc còn cho rằng dù việc rút quân của Mỹ có thể mang lại những bất ổn an ninh, nhưng cũng tạo cho người dân một cơ hội. Đó là họ sẽ thực sự kiểm soát được vận mệnh của mình. Điều này sẽ tốt cho sự ổn định lâu dài của đất nước. Trung Quốc từ lâu đã phẫn nộ với sự hiện diện của các lực lượng Mỹ và đồng minh ở Afghanistan, nhưng cũng cảnh giác không kém về việc nước Trung Đông này sẽ trở thành thiên đường cho quân nổi dậy, đe dọa an ninh ở khu vực Tân Cương có đường biên giới hẹp với Afghanistan. Được biết, sáng kiến vành đai và con đường được Chủ tịch Tập Cận Bình công bố vào năm 2013 là cách vận dụng ngôn ngữ hiện đại để gọi tên một dự án, sao chép lại các tuyến đường bộ và hàng hải của con đường tơ lụa cổ đại nối Trung Quốc với châu Âu qua Nam Á và Trung Đông.
Theo đó, sau nhiều thập kỷ khao khát, Trung Quốc sẽ đạt đến đỉnh cao ở vị thế lãnh đạo toàn cầu thông qua việc giúp các quốc gia đang phát triển xây dựng cơ sở hạ tầng giao thông với những vô số lợi ích kinh tế đầy hứa hẹn cho tất cả các bên. Liên quan đến hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 4 tháng 6 tuyên bố ông sẽ cố gắng cải thiện mối quan hệ Nga-Mỹ vốn đang ở mức thấp trong cuộc gặp thượng đỉnh với người đồng cấp Mỹ Joe Biden, dự kiến diễn ra tại thành phố Geneva của Thụy Sĩ vào ngày 16 tháng 6 tới. Đồng thời, ông bác bỏ cáo buộc Nga liên quan tới những vụ tấn công mạng nhằm vào một công ty Mỹ gần đây. Tổng thống Putin nói rằng đó là câu chuyện vô nghĩa và nực cười, thật vô lý khi buộc tội Nga về điều này. Phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg, Tổng thống Putin khen ngợi ông Biden là chính trị gia giàu kinh nghiệm và nói rõ: "Chúng tôi sẽ thảo luận các vấn đề song phương. Tôi nghĩ chúng tôi cần phải cố gắng tìm cách giải quyết mối quan hệ này, vốn đang ở mức vô cùng thấp. Tất cả chúng ta đều nhận thức rõ điều này." Nhà lãnh đạo Nga cũng hy vọng cuộc gặp thượng đỉnh với Tổng thống Biden sẽ diễn ra trong bầu không khí tích cực, mặc dù ông Putin dự đoán rằng sẽ không có bất kỳ đột phá nào. Trong khi đó, hãng thông tấn Interfax đưa tin, cũng trong diễn đàn trên, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng những cáo buộc các cuộc tấn công mạng có liên quan tới Nga là một động thái nhằm gây ra bất đồng chính trị trước thềm cuộc gặp thượng đỉnh của Nga-Mỹ. Tổng thống Putin cho biết một số người Mỹ nghi ngờ về các cáo buộc trên và cố gắng tìm hiểu điều gì đang xảy ra. Ông nói: "Ơn trời là có những người còn lương tri đang tự hỏi chính mình điều này và đặt câu hỏi cho những ai cố gắng kích động căng thẳng mới trước cuộc gặp của chúng tôi với ông Biden." Cũng trong ngày 4 tháng 6, Giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI Christopher Wray cho biết cơ quan này đang điều tra khoảng 100 loại mã độc tống tiền khác nhau. Lần theo dấu vết, FBI phát hiện ra rằng nhiều loại trong số đó có nguồn gốc từ những tin tặc ở Nga. Trước đó, Nhà Trắng ngày 2 tháng 6 cho biết hai vị tổng thống sẽ bàn về biện pháp ngăn các cuộc tấn công mạng tại cuộc gặp ở Thụy Sĩ. Chẳng lẽ New Zealand đang biến thành vùng đất của Chủ tịch Tập Cận Bình? Đó là một câu hỏi được nêu ra trong phần giới thiệu của chương trình truyền hình Úc 60 phút, dựa trên ý tưởng rằng New Zealand cứ muốn giữ Trung Quốc, đối tác thương mại lớn nhất của họ, dù gạt bỏ cả những giá trị đạo đức và quan hệ hữu nghị truyền thống với Úc. Để giúp quý vị hiểu rõ hơn, đây là một cách chơi chữ vì New Zealand đã được chế thành New Zealand, trong tiếng Anh nghĩa là vùng đất mới của ông Tập. Sau khi phát sóng, đoạn video clip giới thiệu trên nhanh chóng được lan truyền trên mạng xã hội. Tuy nhiên, vào đầu tuần này, Thủ tướng Úc Scott Morrison thẳng thừng bác bỏ ý kiến cho rằng cách tiếp cận của New Zealand với Trung Quốc đang làm ảnh hưởng xấu đến quan hệ giữa Úc với New Zealand. Úc và New Zealand là các quốc gia thương mại, nhưng cả hai chúng tôi đều không bán chủ quyền hay các giá trị của mình. Theo hãng tin CNN, cụm từ New Zealand mà clip chương trình 60 phút sử dụng có thể hơi quá, nhưng cho thấy đang có nhiều câu hỏi về quan hệ gần gũi của New Zealand với Trung Quốc trong giai đoạn nhiều quốc gia đang có quan điểm cứng rắn hơn với Bắc Kinh. Trong năm qua, những quốc gia khác trong Liên minh tình báo ngũ nhãn như Mỹ, Canada, Anh, Úc và Mỹ liên tục chỉ trích gay gắt Trung Quốc trong những vấn đề về Hồng Kông và Tân Cương, nhưng New Zealand không đi xa đến thế. Cách đây không lâu, hoàng tử Harry và công nương Meghan đã gây xôn xao dư luận khi lên truyền hình nói rằng các thành viên trong Hoàng gia Anh đã có những bình luận kỳ thị chủng tộc rõ ràng về màu da của con trai họ. Phát biểu đó dẫn đến những ý kiến trái chiều khi dư luận chia làm hai phe. Một bên cho rằng đó là dấu hiệu của sự kỳ thị mang tính hệ thống trong hoàng gia, và một bên cho rằng cặp đôi này đang làm quá lên mọi chuyện. Tuy nhiên, theo tờ Guardian của Anh mới đây đã tiết lộ tài liệu có thể khẳng định điều vợ chồng hoàng tử Harry đã nói. Cụ thể, tờ The Guardian tuần này lục được các tài liệu trong kho lưu trữ quốc gia Anh và tiết lộ rằng các cận thần của nữ hoàng đã cấm các nhóm nhập cư và người nước ngoài nắm giữ các chức vụ liên quan đến sổ sách trong cung điện Buckingham, ít nhất cho đến những năm 1960. Theo bài viết của Guardian, phụ trách tài chính của nữ hoàng nói với các công chức vào năm 1968 rằng thực tế là không có chuyện bổ nhiệm người nước ngoài và người nhập cư da màu vào các vị trí phụ trách sổ sách, nhưng có thể thuê họ làm người hầu. Hoàng gia Anh không nói rõ chính sách này kết thúc khi nào, chỉ nói rằng bài báo dựa trên tài liệu thứ cấp ghi lại những cuộc nói chuyện từ hơn 50 năm trước và không nên được sử dụng để đưa ra kết luận về những sự kiện gần đây. Bài viết của Guardian tiết lộ rằng cách đây mấy thập kỷ, Hoàng gia Anh đã sử dụng quy trình được Quốc hội cho phép gọi là sự đồng thuận của nữ hoàng, để hoàng gia tránh luật cấm kỳ thị ở nơi làm việc. Nữ hoàng đến nay vẫn được miễn trừ áp dụng các luật này. Hoàng tử William, người thuộc hàng kế vị thứ hai, từng trả lời công khai về cáo buộc của vợ chồng em trai Harry rằng hoàng gia không phải một gia đình phân biệt chủng tộc. Ở một diễn biến khác, các đại sứ Liên minh châu Âu hôm 4 tháng 6 đã thông qua kế hoạch cấm các hãng hàng không Belarus bay qua hoặc hạ cánh xuống lãnh thổ của EU. Theo các quan chức ngoại giao, lệnh cấm với các hãng hàng không Belarus sẽ có hiệu lực từ đêm ngày 4 tháng 6. EU cũng đồng thời khuyến cáo các hãng hàng không của khối tránh bay qua Belarus, song không đưa ra lệnh cấm về điều này.
Được biết, lệnh cấm với hãng hàng không Belarus là một phần trong các biện pháp trừng phạt kinh tế rộng lớn hơn mà EU áp đặt với nước này nhằm đáp trả vụ Minsk yêu cầu một máy bay hãng hàng không Rinnai của Israel hạ cánh và bắt nhà báo đối lập Roman Protasevich. Theo Cơ quan Kiểm soát Không lưu châu Âu, có khoảng 400 máy bay dân dụng thường bay qua Belarus mỗi ngày, trong đó có 300 chuyến quá cảnh. Hãng hàng không quốc gia Belarus Belavia trong khi đó thực hiện các chuyến bay từ nước này tới khoảng 20 sân bay ở châu Âu, gồm Helsinki, Amsterdam, Milan, Berlin, Munich, Paris, Rome và Viên. Chuyển sang một thông tin về dịch bệnh COVID-19, một nghiên cứu của Hiệp hội Gen SARS-CoV-2 Ấn Độ cho thấy biến thể Delta của virus corona chủng mới đã lấn át hơn 12.200 biến thể khác và khiến Ấn Độ vỡ trận trong đợt dịch thứ hai. Cụ thể, theo nghiên cứu của INSACOR và Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Quốc gia Ấn Độ, biến thể Delta B1617.2 có khả năng lây lan nhanh hơn 50% so với biến thể Alpha là B117 mà được phát hiện lần đầu tại Anh. Thông qua việc giải trình tự bộ gen, các nhà khoa học cho biết có khoảng hơn 12.200 biến thể SARS-CoV-2 đáng quan tâm ở Ấn Độ. Tuy nhiên, sự hiện diện của các biến thể này rất nhỏ so với biến thể Delta. Đài NDTV trích dẫn nghiên cứu cho biết biến thể Delta có mặt ở tất cả các bang bị ảnh hưởng nặng trong đợt dịch vừa qua như Andhra Pradesh, Gujarat, Maharashtra, Odisha, Telangana và Delhi. Theo nhóm nghiên cứu, không nên chủ quan với biến thể Delta, kể cả khi đã được tiêm một liều vaccine hoặc từng nhiễm COVID-19 và hồi phục. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.